Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp.
Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm.
May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra.
Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn.
Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện.
Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi.
tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi.
Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi.
trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn.
Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi.
những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi.
Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực.
Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình, để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình, để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình, để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình, để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn.
Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi.
Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi.
Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn.
tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn.
Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi.
Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi.
Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi.
Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi.
trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn. Tôi rất may mắn. Tôi vô cùng may mắn. Tôi củng cố sự may mắn của tôi bằng những hành động tích cực. Tôi đã tạo ra một tư duy may mắn. Tôi nắm lấy những cơ hội xuất hiện. Tôi thu hút may mắn trong cuộc sống của tôi. Tôi may mắn trong sự nghiệp. Tôi tràn đầy lòng biết ơn cho tất cả những may mắn của tôi. Để thu hút vận may, tôi suy nghĩ và hành động tích cực. Những điều tích cực luôn xảy ra với tôi. Những cơ hội mới và thú vị luôn đến với tôi. Tôi được hướng dẫn thiêng liêng trong tất cả những gì tôi làm. May mắn đang bắt đầu chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vô cùng may mắn. Tôi biết ơn sự phong phú trong cuộc sống của tôi. Sự giàu có của vũ trụ chảy đến tôi một cách dồi dào. May mắn ở khắp mọi nơi. Tôi luôn sẵn sàng cho những sự kiện bất ngờ và tích cực xảy ra. Tôi nói có thường xuyên để tăng cơ hội gặp may mắn. Tôi chấp nhận những tình huống tiêu cực và biến chúng thành điều gì đó tích cực. Tôi dũng cảm đối mặt với nỗi sợ hãi của mình để những cơ hội mới có thể dễ dàng đến với cuộc đời tôi. Trực giác của tôi đang tăng lên và hướng dẫn tôi đến với may mắn. Tôi càng biết ơn, tôi càng may mắn. Tôi càng cho đi, tôi càng may mắn.